Hôm nay, chúng ta cùng tìm hiểu về bí quyết đơn giản nhưng vô giá, massage chân cho bé yêu. Đây không chỉ là hành động yêu thương mà còn là chìa khóa vàng cho sự phát triển toàn diện của bé. Như xoa bóp bàn chân nhỏ bé mang lại 3 lợi ích cốt lõi: gắn kết yêu thương, tăng cường sợi dây tình cảm mẹ con, tạo cảm giác an toàn và thư giãn tuyệt đối cho bé. Sức khỏe toàn diện, giúp lưu thông máu tốt hơn, hỗ trợ tiêu hóa hiệu quả, giảm đầy hơi và giúp bé ngủ ngon, sâu giấc, kích thích não bộ. Các đầu dây thần kinh nhạy cảm ở bàn chân và kẽ chân được kích thích, từ đó thúc đẩy sự phát triển của hệ thần kinh và não bộ của trẻ. Để thực hiện, bạn chỉ cần làm theo 3 bước cơ bản như trong video của chúng tôi. Đẩy lòng bàn chân, dùng ngón tay đẩy nhẹ từ dưới lên trên, lặp lại khoảng 30 lần. Xoa tay vào lòng bàn chân, dùng ngón cái xoa nhẹ, sau đó xoay tròn lòng bàn chân để kích thích tiêu hóa, kích thích ngón và kẽ chân, vuốt nhẹ và kéo ngón chân, sau đó xoay nhẹ các kẽ chân để phát triển thần kinh. Hãy dành 5 đến 10 phút mỗi ngày để thực hiện liệu pháp này. Nếu thấy những kiến thức này hữu ích, đừng quên đăng ký kênh Dưỡng Sinh Sống Khỏe và nhấn chuông để không bỏ lỡ các video chăm sóc sức khỏe cho cả gia đình nhé.